Xin chào tất cả các bạn, chào mừng các bạn đã đến với video của mình ngày hôm nay. Và nếu như các bạn đang xem video này thì mình xin chân thành cảm ơn các bạn vì đã dành thời gian ra để lắng nghe lời chia sẻ của mình về cuốn sách mà mình đã đọc. Mình tên là Trà Ngọc Phương Thanh, học sinh lớp 11B4 tại trường trung học phổ thông Vinschool Central Park. Đây là niềm hạnh phúc của mình khi được ngồi ở đây và chia sẻ với các bạn về cuốn sách mới này. Tháp 10 đẹp nhất Bông Sen, Việt Nam đẹp nhất có tên Bác Hồ. Bác Hồ của chúng ta đã lên đường về cõi vĩnh hằng, nhưng tên tuổi, sự nghiệp và lối sống cao đẹp của bác vẫn luôn trường tồn mãi cùng nước Việt. Hầu hết ai trong chúng ta cũng đều tìm kiếm cho mình một hình mẫu lý tưởng để có thể tôn vinh và noi theo để hoàn thiện bản thân mình. Một trong những hình mẫu lý tưởng đó chính là Bác Hồ, là một vị lãnh tụ vĩ đại của cách mạng Việt Nam, là một anh hùng dũng cảm giải phóng dân tộc, là một danh nhân văn hóa thế giới. Chính những giá trị cao đẹp mà bác để lại cho đời đã trở thành cái gương để người người noi theo. Chính vì thế, Thanh tin rằng cuốn sách Hồ Chí Minh, con người của sự sống là sự lựa chọn lý tưởng giúp cho các bạn có thể hiểu hơn về con người của bác và đồng thời học theo những điều hay ho và tốt đẹp trong con người của Bác Hồ để giúp cho bản thân của các bạn có thể hoàn thiện hơn. Cuốn sách này là kết quả của sự dày công nghiên cứu của giáo sư tiến sĩ Mạnh Quang Thắng. Nó phản ánh một phần diện mạo quan trọng của Hồ Chí Minh trong lịch sử hiện đại Việt Nam và thế giới. Hơn 40 năm nghiên cứu về sử học, Hồ Chí Minh học và xây dựng đảng, giáo sư tiến sĩ Mạnh Quang Thắng đã tích lũy cho mình một khối di sản đồ sộ. Đó là hàng trăm cuốn sách và bài nghiên cứu về Hồ Chí Minh và xây dựng đảng. Các cuốn sách của ông bao gồm Hồ Chí Minh đồng hành cùng dân tộc, hay là Tìm hiểu về tư tưởng Hồ Chí Minh, vân vân. Cuốn sách này thì gồm có 519 trang. Trong cuốn sách thì bao gồm 15 chương. Có một số chương sẽ có những phần nhỏ khác nhau, ví dụ như là văn hóa, chính trị, kinh tế, xã hội, hay là văn hóa lối sống, hay là vượt qua cú sốc về giáo dục, vân vân. Riêng mình sau khi đọc xong cuốn sách này thì mình ấn tượng nhất về phần mà Mạnh Quang Thắng viết về quá trình mà ông nghiên cứu về vấn đề đạo đức là cái gốc của cây, là nguồn của sông, là căn bản của con người. Triết lý phát triển cuộc sống của Chủ tịch Hồ Chí Minh là việc tiếp cận với văn hóa học, đặc biệt là văn hóa đạo đức và chủ nghĩa nhân văn. Bác Hồ là một người được rất là nhiều người yêu quý bởi vì đạo đức của ông. Bác đã cho rằng cũng như sông, phải có nguồn thì mới có nước, không có nguồn thì sông sẽ cạn. Cây phải có gốc, không có gốc thì cây sẽ héo. Người cách mạng phải có đạo đức, không có đạo đức thì dù có tài giỏi đến mấy cũng không thể nào lãnh đạo được nhân dân. Vì muốn giải phóng dân tộc, giải phóng loài người là một việc to tát. Mình tự mình không có đạo đức, không có căn bản, tự mình hữu hóa, xấu xa thì còn làm nổi việc gì. Bác Hồ là một người coi trọng cả tài lẫn đức. Bác cho rằng một người mà có tài mà không có đức thì tài ấy chẳng dùng làm gì. Một người có đức mà không có tài thì cũng như ông Bụt, chẳng hại ai nhưng cũng chẳng làm được gì. Mẹ của mình thường hay dạy mình rằng trong cuộc sống, bất kỳ khi con làm chuyện gì phải luôn nhớ giữ đạo đức, đặt đạo đức lên trên hàng đầu. Dù cho con có tài giỏi, có tuyệt vời đến mấy mà không có đạo đức thì tất cả những chuyện con làm sẽ khó có thể thành công. Và nếu như mà con sống một cách có đạo đức tốt, sống một cách trọn vẹn thì tất cả những chuyện xung quanh con như là công việc,
tiền bạc hay là mối quan hệ sẽ xoay chuyển cho tất cả mọi thứ trong cuộc sống của con trở nên tốt đẹp hơn. Đó là cái luật nhân quả. Và nghe theo lời nói của mẹ thì cái câu nói đó đã nằm đinh ninh trong đầu của mình đây nè. Mọi sự phát triển trong cuộc sống đều dựa trên một cái nền văn hóa. Và khi thế giới phát triển nhanh, người ta càng báo động mạnh về tính bền vững của sự phát triển, về sự mất đi cái tính văn hóa, về sự phai nhạt dần cái cốt cách của từng dân tộc, hay là sự tha hóa của con người. Hồ Chí Minh đã đề cập đến vấn đề đạo đức từ phạm vi hẹp đến phạm vi rộng. Đối với phạm vi hẹp bao gồm gia đình, bạn bè và những người xung quanh, còn phạm vi rộng bao gồm quốc gia và quốc tế. Tiền bạc lúc nhiều lúc ít, lúc có lúc không, chức quyền lúc có lúc không, và rồi thế nào cũng sẽ không còn, vì ai rồi cũng phải đến cái tuổi nghỉ hưu. Nhưng cái còn lại vĩnh viễn đó chính là tình người. Hồ Chí Minh quy đạo đức ra thành 3 mối quan hệ chủ yếu, đó chính là: thứ nhất, đối với người; thứ hai, đối với việc; và thứ ba là đối với mình. Nếu chúng ta không thể thực hiện tốt vấn đề đạo đức đối với bản thân mình thì đối với các mối quan hệ khác cũng sẽ không thực hiện tốt được. Điều này chúng ta có thể thấy rõ qua tình hình kinh tế phát triển hiện nay. Khi vấn đề lợi ích được đặt ra cho tất cả mọi người, để tạo nên giá trị đạo đức và cốt cách của một người thì gia đình chính là yếu tố quan trọng nhất. Để tạo nên một người vừa có tài, vừa có đức thì gia đình của họ phải có đủ 4 yếu tố sau. Yếu tố thứ nhất là gia đình phải hòa thuận. Yếu tố thứ hai là gia đình phải có lòng thương người sâu sắc. Yếu tố tiếp theo là gia đình hiếu học. Và yếu tố cuối cùng là gia đình có chí lớn. Khi nói chuyện với Liên phân đội thanh niên xung phong tại xã Cẩm Giàng, Hồ Chí Minh đã tặng 4 câu thơ sau: không có việc gì khó, chỉ sợ lòng không bền, đào núi và lấp biển, quyết chí ắt làm nên. Là một học sinh giữa vô vàn những bạn học sinh ngoài kia, nhiệm vụ của mình và các bạn là học tập, trau dồi và rèn luyện đạo đức, trí thức mỗi ngày. Chúng ta phải hiểu cái quy luật của thế giới là nó luôn thay đổi và phát triển. Vì vậy, chúng ta phải giữ cho mình một cái đầu linh hoạt và thích nghi với những sự đổi mới của cuộc sống. Nhưng đừng quên giữ cho mình một cốt cách cao đẹp và một đạo đức tốt như lời Bác Hồ dạy, vươn đến đạo đức chân chính để hoàn thiện chính mình và chạm đến những điều tốt đẹp ở đời. Đức hạnh là nền tảng của mọi thứ và chân lý là bản chất của đức hạnh. Có đức hạnh và biết sử dụng đức hạnh đúng cách, bạn sẽ có cơ hội bước vào cánh cửa chân thiện mỹ của cuộc đời. Cảm ơn các bạn vì đã dành thời gian ra để lắng nghe bài chia sẻ này của mình ngày hôm nay. Chúc các bạn có một ngày tràn đầy năng lượng và hạnh phúc nha. Tạm biệt. When we breathe it in, the silence is settling.